Hello, xin chào các bạn đã quay trở lại với review 5 phút. Như chúng ta đã biết, Long Ngọc Thần được sinh ra với thể chất con trai quang minh, với tiên thiên nổi linh lực là 97, hắn là hy vọng của không chỉ Liên minh Thánh Điện mà hơn hết chính là toàn bộ nhân loại. Thế nhưng, trong con đường tu nghiệp giả của mình, trong quá trình cùng đồng bạn đi hoàn thành nhiệm vụ, hắn đã khám phá ra một bí mật động trời. Cũng tại đây, hắn được chọn làm người kế thừa đời tiếp theo của Tử Linh Thánh Thần. Nhắc đến Tử Linh Thánh Thần, người đều truyền tay nhau rằng ông chính là thủ phạm 1 vạn năm trước khiến nhân loại gặp đại nạn. Nhân loại ở 1 vạn 3.000 năm trước, từ thời kỳ viễn cổ tiến nhập niên đại huy hoàng, có thể nói là phát triển nhất. Tuy nhiên, 7.000 năm sau khi 72 trụ ma thần hàng lâm, nhân loại không có năng lực phản kháng, suýt nữa bị ma tộc diệt tộc, hơn nữa tiến nhập niên đại hắc ám. Vốn dĩ trước đó nhân loại cũng không để ma tộc vào mắt, nhưng trong niên đại huy hoàng có một tràng tai nạn mà đầu sỏ mang đến tai nạn đó chính là Tử Linh Pháp Sư. Trận tai nạn này dẫn đến việc nhân loại trọng thương nặng, thậm chí khiến vô số truyền thừa của cường giả đứt đoạn, tạo thành ma thần hàng lâm, bởi vậy nhân loại không đủ sức chống cự. Lúc đó Tử Linh Pháp Sư là chức nghiệp giao tiếp với tử vong. Bọn họ không phải hắc ám pháp sư mà thông qua giao tiếp với vong linh đạt được năng lực cường đại. Mà thời điểm đó, trong nhân loại chân chính cầm quyền chính là Huy Hoàng Giáo Đỉnh, mà không biết vì lý do gì, Tử Linh Pháp Sư và Huy Hoàng Giáo Đỉnh xảy ra một trận đại chiến. Có thể nói, khi đó Tử Linh Pháp Sư hiện ra thực lực thậm chí không thua 72 trụ ma thần bây giờ, chẳng qua bây giờ nhân loại không thể so sánh với ông khi đó. Mặc dù trong trận chiến đó, nhân loại giành thắng cuộc, đem Tử Linh Pháp Sư trở thành mục tiêu đuổi cùng sát tận, nhưng cái giá phải trả thật sự rất lớn. Thống trị Huy Hoàng Giáo Đỉnh là Giáo Hoàng bệ hạ hy sinh, thậm chí truyền thừa cũng theo đó đứt đoạn. Hơn 90% cường giả của Huy Hoàng Giáo Đỉnh tử vong trong trận thánh chiến đó. Có thể nói, không có Tử Linh Pháp Sư mang đến tai nạn thì lúc 72 trụ ma thần giáng xuống, chúng chưa chắc có thể đứng vững gót chân trên Thánh Ma Đại Lục. Nếu Huy Hoàng Giáo Đỉnh còn thực lực, sao có thể khiến ma tộc cường đại như vậy? Đáng tiếc không có nếu như, cũng vì lẽ đó, Tử Linh Thánh Thần được xem như tội nhân thiên cổ cho đến hiện tại. Sau gần vạn năm suy sụp, nhân loại rốt cuộc cũng có hy vọng mới để lật đổ ma tộc, mà con trai quang minh và luân hồi thánh nữ chính là hy vọng của bọn họ. Câu chuyện phải kể từ việc đoàn săn ma của Long Ngọc Thần thực hiện nhiệm vụ xâm nhập lãnh địa ma tộc, điều tra tin tức của Sở Hãi Bi Khiếu Động. Khi đi sâu vào trong động, vượt qua âm thanh kinh hoàng tại nơi đây, Long Ngọc Thần đã đặt chân đến tháp Vĩnh Hằng. Tòa tháp này là kết quả lưu lại từ thời kỳ huy hoàng vạn năm trước. Hơn nữa, có thể nói là kết tinh trí tuệ của Tử Linh Pháp Sư. Trải qua hơn vạn năm, tường minh Vĩnh Hằng vùi sâu vào lòng đất, chẳng những không bị bất cứ tổn hại nào, ngược lại còn bảo trì năng lượng tử vong cường đại. Bên ngoài tháp chính là những oán linh không nhưng kêu gào, tạo ra tiếng vang bi hãi dẫn đến nhiệm vụ của đám Long Ngọc Thần. Là con trai quang minh, Long Ngọc Thần đương nhiên không có khả năng kế thừa truyền thừa của Tử Linh Pháp Sư, dù sao hắn cũng đâu thể sử dụng Tử Linh Ma Pháp. Nhưng mà khi tiến vào trong tháp, Hạo Thần phát hiện ra một bí mật động trời, Tử Linh Pháp Sư vậy mà mang thuộc tính quang minh. Bởi vậy Long Ngọc Thần với tư chất quang minh chi tử chính là đối tượng hoàn mỹ nhất để ông chọn làm người truyền thừa. Sau khi miếng cưỡng bị đeo vào một chiếc vòng cổ tên là giai điệu Vĩnh Hằng, nguyên liệu chế tác chiếc vòng này là đầu lâu Giáo Hoàng đời thứ nhất, Huy Hoàng Giáo Đỉnh. Long Ngọc Thần bất đắc dĩ trở thành người thừa kế của Tử Linh Thánh Thần. Long Ngọc Thần căn bản không có năng lực từ chối, bởi vậy sau khi đeo vào chiếc vòng này, ký ức kinh hoàng trong hàng vạn năm qua đã xuất hiện trong trí óc của hắn. Phần tin tức này thật sự quá khổng lồ và quan trọng, mặc kệ Long Ngọc Thần không hy vọng trở thành Tử Linh Thánh Pháp Sư, nhưng tin tức như cũ không bị cản trở khắc sâu vào linh hồn hắn, vĩnh viễn không thể quên. Tử Linh Pháp Sư còn có tên gọi là Trường Miên Thiên Tai, Y Lai Khắc Tư, ông tự xưng là Tử Linh Thánh Thần mà không phải là Tử Linh Thần. Chữ Thánh dĩ nhiên là thánh của thần linh, đại biểu cho quang minh thần thánh. Mà đối với kẻ thù của nhân loại, Long Ngọc Thần tuyệt nhiên không muốn trở thành người truyền thừa, nhưng mà một khi đeo vào giai điệu Vĩnh Hằng, hắn vĩnh viễn không thể tháo ra. Mất hơn 1 canh giờ mới tiêu hóa hết được thông tin từ ký ức truyền đến. Lúc này, Long Ngọc Thần nghi ngờ quay qua phía Hạo Nguyệt lên tiếng: "Hạo Nguyệt, người sớm biết nơi này là cái gì, đúng hay không?" Long Ngọc Thần có chút tức giận, nếu Hạo Nguyệt có thể báo cho hắn biết trước mọi chuyện, hắn sẽ không lựa chọn tiến vào. Mặc dù giai điệu Vĩnh Hằng cho hắn tăng phúc vực lớn, hơn nữa tăng cao thực lực, nhưng hắn không muốn nhận những thứ này. Hạo Nguyệt ba đầu 6 con mắt tràn ngập vô tội, chớp mắt truyền tin tức cho Long Ngọc Thần. Cảm thụ nó truyền đến tin tức, Long Ngọc Thần sắc mặt dần biến đổi, từ phẫn nộ chuyển thành kinh ngạc. Hạo Nguyệt lại cho hắn biết nó có năng lực đại sử ngôn thuật, ở một phương diện nào đó có thể tiên tri tương lai xảy ra một số việc. Mà tiến nhập tòa tháp này chính là tiên tri của nó, chẳng qua nó không cảm thụ rõ ràng lắm, chỉ biết nơi này sẽ đem đến kỳ ngộ cho Long Ngọc Thần và không có bất cứ nguy hiểm gì. Nếu như hoàn thành 7 khảo nghiệm tại tháp Vĩnh Hằng thì Long Ngọc Thần sẽ chân chính trở thành người kế vị của Tử Linh Thánh Thần. Liệu rằng sự lựa chọn của anh ấy sẽ như thế nào? Cùng theo dõi kênh để biết thêm chi tiết nha!